chỗ không người liền vứt ở đây. Nhanh, ba ruột Lý Cường. Con đừng trách ba. Con muốn trách mẹ ruột Vương Quyên thì trách con là con gái không có số hưởng phúc. Nhanh lên, có xe tới rồi, mau đi. Chủ tịch cẩn thận. Chủ tịch, ngài không sao chứ? Tôi không sao, cứu đứa bé trước. Nhưng mà ngài, tôi số không con. Đứa bé này có duyên với tôi, về sau sẽ là con của tôi. Nó là do một tay tôi nuôi lớn. Tất cả mọi thứ của tôi đương nhiên đều phải để lại cho nó. Con gái nuôi Diệp Vũ Đồng. Đồng Đồng, sao con ra ngoài không mang ô? Cảm lạnh thì làm sao? Mẹ còn nhớ không? Hôm nay là ngày giỗ của ba mẹ ruột con đó. Hơn hết, hôm nay cũng sẽ trở thành ngày giỗ của mẹ. Con đã biết toàn bộ chân tướng sự việc rồi. Năm đó, mẹ trộm mang con đi từ bên cạnh ba mẹ ruột của con. Không những ngăn cản chúng tôi nhận nhau, mẹ thậm chí còn hạ độc hại họ bỏ mạng. Mẹ chưa bao giờ làm chuyện như vậy. Em trai ruột của con chính miệng nói cho con biết. Sao nó có thể gạt con được? Đồng Đồng, mau đưa thuốc cho mẹ. Mẹ xin con đấy, mau đưa thuốc cho mẹ. Được thôi. Cô Diệp Bình, tối mai tôi sẽ chính thức trở thành chủ tịch tập đoàn Bố Lại Nhi. Còn bà không xứng theo tôi hưởng phúc. Bà chỉ xứng xuống địa ngục. Cô vô ơn lấy mạng tôi, cô sẽ bị trời đánh. Ba, mẹ, Diệp Bình cuối cùng cũng bỏ mạng rồi. Cuối cùng con cũng báo thù cho mọi người rồi. Ba năm trước, mình chưa bỏ mạng. Đây là mình đã trở lại 3 năm trước rồi sao? Mình lại trở về 3 năm trước rồi. Và lúc đó, ba mẹ mình vẫn chưa bỏ mạng. Họ Diệp kia, tôi hỏi bà, ba mẹ tôi có phải đã từng đến tìm bà không? Người trong tấm ảnh này có phải chính là ba mẹ ruột của tôi không? Không sai. Cô đi nhận người thân đi. Kiếp trước bà làm nhiều việc ác, hại ba mẹ tôi bỏ mạng. Kiếp này tôi tuyệt đối sẽ không để bà được như ý. Diệp Vũ Đồng, kiếp trước cô vong ân bội nghĩa lấy mạng tôi. Kiếp này tôi tuyệt đối sẽ không quản cô nữa. Hạ Văn, thông báo hội đồng quản trị, tôi muốn trở lại tập đoàn.
Văn, cô đến đồn công an tra giúp tôi. Chứng tử chứng minh Diệp Vũ Đồng bị bỏ rơi năm đó, gửi cho tôi càng sớm càng tốt. Có tờ chứng tử này, sau này giải trừ quan hệ con nuôi giữa tôi và Diệp Vũ Đồng, có lẽ sẽ bớt rắc rối hơn. Diệp Bình, cô cút ra đây cho tôi. Các người làm gì vậy? Làm gì? Đương nhiên là để bà phải trả giá cho những gì mình đã làm rồi. Phải đó. Diệp Bình, năm đó cô cấu kết với bọn buôn người, bắt cóc con gái tôi. Cô tưởng cô trốn thoát được sao? Buôn người. Các người nói dối, đúng là mở miệng là nói bậy. Có cần tôi báo cảnh sát điều tra rõ ràng không? Diệp Bình, hôm nay cô chỉ cần ngoan ngoãn trả lại căn nhà cho chúng tôi. Chuyện này chúng tôi có thể bỏ qua hết. Tìm tôi đòi nhà sao? Diệp Vũ Đồng, năm xưa căn nhà này đã được đứng tên cô như thế nào, cô còn nhớ không? 20 năm trước. Mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi. Mẹ đừng bỏ rơi con mà. Đồng Đồng không muốn không có nhà. Đồng Đồng đừng khóc. Mẹ sẽ không bỏ rơi con đâu. Đợi sau này mua nhà mới, mẹ sẽ viết tên con. Đồng Đồng sẽ không phải không có nhà. Diệp Vũ Đồng, không chỉ căn nhà này. Bà mau quỳ xuống xin lỗi đi. Không đời nào cô buông tôi ra. Bà xin lỗi cho tôi. Nếu như chậm trễ việc gia đình chúng tôi đoàn tụ, tôi sẽ cho bà biết tay. Diệp Vũ Đồng, nếu bọn họ thật lòng muốn nhận lại cô, thì sao lại tìm đến tôi đòi tiền để cắt đứt quan hệ? Rốt cuộc cô có não không vậy? Cắt đứt quan hệ? Vũ Đồng, chúng ta là ba mẹ ruột của con, sao có thể đòi tiền bà ta được chứ? Có tìm tôi đòi tiền hay không? Cứ kiểm tra camera của khu chung cư là biết. Cô im miệng đi. Cô chỉ muốn không trả lại căn nhà này cho con gái tôi thôi. Cô mới nói bậy bạ đó. Đúng vậy. Diệp Bình, ba mẹ tôi sống thật thà cả đời, bây giờ cô lại vu khống họ. Cô muốn ép bỏ mạng họ có đúng không? Tôi tuyệt đối sẽ không để bà hại họ nữa đâu. Bà quỳ xuống cho tôi, tạ tội với họ đi. Diệp Vũ Đồng, tôi nói cho cô nghe lần nữa, tôi không bắt cóc cô, cũng không có bức ba mẹ cô bỏ mạng. Bây giờ bà đương nhiên còn chưa kịp làm gì, vì có tôi ở đây. Cả đời này, chỉ cần có tôi ở đây, thì Diệp Bình bà định sẵn sẽ cô độc cả một đời, bị người đời phỉ nhổ. Cô lại dám đánh chị tôi. Cô có phải là không muốn sống nữa không hả? Loại đàn bà như cô, đáng kiếp cả đời không sinh được con, bỏ mạng cho xong, cho sạch. Cô lại dám đánh con gái tôi. Hôm nay cô không quỳ xuống, cô với tôi không xong đâu. Diệp Bình, bà bắt cóc tôi, bà tin không tôi có thể dễ dàng đưa bà áp giải đến cục cảnh sát, để bà ngồi tù mọt không cả đời. Vậy thì gọi cảnh sát đến đi. Lòng tôi vô tội, chỉ sợ cái đồ ba mẹ tham vàng bỏ ngãi như hai người không dám thôi. Cô nói bậy bạ gì đó, chúng ta có gì phải sợ chứ? Vũ Đồng, chúng ta chỉ là không muốn so đo với cô ta thôi. Bà đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Vậy thì bây giờ tôi báo cảnh sát, tôi xem bà còn rảo biện thế nào. Con nghe mẹ nói đã, chuyện này có chút phức tạp. Vũ Đồng, chúng ta có thể thương lượng trước, không cần thiết phải gọi cảnh sát. Mẹ, ba, hai người đúng là quá mềm lòng rồi, mới để cho loại đàn bà này được nước lấn tới, còn nhất định sẽ khiến bà ta phải trả giá. Xin chào, chúng tôi là cảnh sát, xin mở cửa. Vừa hay cảnh sát tới rồi. Diệp Bình, năm đó bà lừa bán tôi nhất định sẽ truy đến cùng, để bà bóc lịch trong tù. Tôi muốn xem cô làm thế nào để tôi bóc lịch trong tù. Vũ Đồng, Diệp Bình cô ta dù có tệ đến đâu, dù sao cô ta cũng là mẹ nuôi của con mà. Vũ Đồng,
Ba nói cho con nghe này, chúng ta ân oán phân minh nha. Cô ta tuy không đúng, nhưng mà cô ta là mẹ nuôi của con. Ân nghĩa dưỡng dục không thể quên. Đúng vậy. Ân dưỡng dục tới đây không dám nhận. Vẫn là để cảnh sát đến làm rõ đi. Bà đúng là sống không biết điều. Nếu bà cứ muốn đi vào đường cùng, vậy thì tôi tọa nguyện cho bà. Không sao đâu mẹ. Vũ Đồng. Chuyện gì vậy? Đồng chí cảnh sát, bọn họ tự tiện xông vào nhà dân. Cảnh sát, không phải như vậy đâu. Căn nhà này bây giờ là do tôi đứng tên. Người phụ nữ này là một kẻ buôn người. Buôn người. Tên của cô là gì? Diệp Vũ Đồng. Cô chính là Diệp Vũ Đồng. Không sai. Tài liệu của tôi cho thấy năm đó cô bị bỏ rơi, là bà Diệp Bình đã cứu cô. Chuyện này sao có thể? Giấy trắng mực đen viết rõ ràng. Năm đó cô bị bỏ rơi, là Diệp Bình đã cứu cô. Không thể nào. Ba mẹ tôi sẽ không bỏ rơi tôi. Hết thuốc chữa. Ba. Mẹ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đây chỉ là một sự hiểu lầm thôi. Chuyện này nó rất phức tạp, không thể nói rõ ràng trong vài câu được. Hôm nay chúng ta không nói nữa. Không nói nữa nhé. Chúng ta nói sau. Để sau hãng nói. Đồng chí cảnh sát, bọn họ đang làm loạn trong nhà tôi. Tôi mời các anh đuổi bọn họ ra ngoài. Vâng. Hình như nhà mình chưa tắt bếp ga thì phải. Có phải chưa tắt không? Thôi xong rồi. Con gái, chúng ta mau về nhà thôi. Hôm nay cứ bỏ qua cho cô ta. Đi thôi. Đi nhanh thôi con gái. Con gái về nhà uống canh nào. Mẹ hầm canh cho con rồi. Lý Diệu Tổ. Thằng nhãi danh kia, để tao tìm mày mệt muốn bỏ mạng. Chạy đi đâu đấy? Bỏ mạng đi. Hôm nay tao đánh bỏ mạng mày. Dừng tay. Xin các người đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa. Đại ca, chúng tôi sẽ trả tiền. Sẽ gom tiền trả ngay. Trả ngay. Gom tiền cái đầu mày. Tao đã cho chúng mày 1 tuần rồi. Mày coi tao là thằng hề. Đánh cho tao. Dừng tay. Mày là cái thá gì? Tôi là chị ruột của nó. Chị ruột? Vậy càng tốt. Mấy người mau trả đi. Đại ca, tháng trước không phải đã trả 30 vạn rồi sao? Chẳng phải chỉ thiếu có 5 vạn thôi sao? Tiền lãi không phải là tiền sao? Định mở trại từ thiện chắc. Ba. Mẹ. Ba mẹ lấy đâu ra 30 vạn vậy? Nhất định không thể để nó biết. Đây là tiền mẹ nuôi nó cho được. Con gái, 30 vạn đó đều là ba với mẹ con. Đi hỏi vay người ta đấy. Đừng lề mề nữa. Mau đưa tiền đi. Nếu không thì tao cho nó gặp Diêm Vương. Chẳng phải chỉ có 10 vạn thôi sao? Để tôi trả thay cho. Cô có tiền sao? Nhưng mà mấy người cho tôi thêm 1 tháng nữa. 20 vạn không thành vấn đề. 1 tháng sau tôi đưa tiền cho mấy người. Được. Đại ca đi thong thả. Con gái, con làm sao mà trong thời gian ngắn như vậy kiếm đâu ra 20 vạn chứ? Chẳng phải sao? Nếu như không có 20 vạn, vậy thì tháng sau em trai con chẳng phải sẽ bị người ta đánh bỏ mạng sao? Đúng đó chị. Chị đừng hại em mà. Mọi người yên tâm đi. Tháng sau Bố Lại Nhi sẽ tổ chức cuộc thi khởi nghiệp của tập đoàn. Chỉ cần con đoạt giải nhất, không những có tiền thưởng mà còn có thể trực tiếp vào làm ở Bố Lại Nhi. Chuyện đó sẽ không phải là lừa đảo đấy chứ? Đúng đó. Sao con có thể chắc chắn là con có thể đoạt giải nhất chứ? Đương nhiên là bởi vì kiếp trước con chính là quán quân. Chúng ta hãy cùng chúc mừng tiểu thư Diệp Vũ Đồng đã đạt được giải quán quân cuộc thi khởi nghiệp của tập đoàn Bố Lại Nhi. Mọi người yên tâm đi, con nhất định sẽ đoạt giải nhất. Đây là chuyện đã được định trước rồi. Ba, mẹ, Diệu Tổ, mọi người về nhà trước đi. Bây giờ con đi đăng ký ngay đây. Không sao rồi. Cẩn thận đấy nhé. Con bé đáng ghét, có lợi hại đến vậy thật sao? Tôi nói cho bà biết, con ngốc này chắc chắn là bị người ta lừa rồi. Làm gì có chuyện tốt như vậy. Vậy phải làm sao đây? Vậy thì tháng sau con trai chẳng phải sẽ bị bọn chúng đánh bỏ mạng sao? Sợ gì chứ? Nếu không được nữa
thì đem con bé ngốc đó bán cho con trai lão Hoàng làm vợ. Tiền sính lễ cũng được 20 vạn rồi, chẳng phải là trả được nợ rồi sao? Đúng vậy, sao tôi lại quên mất chuyện này nhỉ? Về nhà thôi, đi cẩn thận nhé. Khí phái thật đấy. Cả đời này con còn chưa đến nơi nào sang trọng như này đâu ba. Cái này chắc tốn nhiều tiền lắm nhỉ? Ba, mẹ. Ba mẹ yên tâm, đợi sau hôm nay con đoạt giải nhất rồi. Các dịp như này mọi người đến tự nhiên. Tốt. Thật tốt. Sao bà ta lại đến đây? Bà đến đây làm gì? Tôi ở đâu? Không liên quan đến cô. Còn cô thì sao? Tôi nhớ là những người không lọt vào vòng chung kết thì không có tư cách vào đây. Không sao, bà không biết cũng bình thường. Nhưng tôi có thể rất rõ ràng nói cho bà biết, giải nhất cuộc thi lần này chắc chắn là của tôi. Vậy thì cô cứ tự nhiên. Làm gì vậy? Bà tưởng dịp như thế này bà muốn đến là đến được sao? Hay là bà muốn xem tôi sau khi đoạt giải nhất quỳ xuống cầu xin tôi dưỡng lão? Diệp Bình, Vũ Đồng là con gái tôi. Tiền thưởng nó thi được chắc chắn đều thuộc về tôi. Cô đừng hòng mơ tưởng. Đúng. Tôi nói cho cô biết, lần trước chuyện nhà tôi còn chưa tìm cô tính sổ đấy. Đừng có ở đây được đằng chân lên đằng đầu. Xem ra mấy người lại muốn tôi gọi cảnh sát rồi. Bà còn dám nhắc đến lần trước bà dùng thủ đoạn giả mạo giấy tờ lừa gạt được cảnh sát. Nhưng bà không lừa gạt được tôi. Cô, mọi người mau đến xem này. Cái người phụ nữ này buôn bán trẻ em, ức hiếp kẻ yếu. Biết tôi sắp có tiền liền trơ trẽn bám theo tôi, đuổi cũng không đi. Nhìn cũng không giống như là buôn người. Người bây giờ bề ngoài đều đạo mạo cả, hoàn toàn không nhìn ra được. Mấy người có biết không, công khai phỉ báng là phải chịu trách nhiệm pháp luật đấy. Phỉ báng? Nếu không phải bà theo dõi tôi, sao bà có thể đến cái nơi như này được? Đúng đó, cô ta biết con gái tôi sắp được giải, đoạt giải nhất rồi, giống như con chó vậy, bám theo tới đây. Cô bị bệnh đau mắt đỏ. Thứ nhất, mấy người cũng đánh giá cao nó quá đấy. Cuộc thi tối nay nó tuyệt đối không thể đoạt giải nhất. Bà nói bậy. Tôi đoạt giải nhất là chuyện đã định rồi, tuyệt đối không thể có bất kỳ thay đổi nào. Cũng nhờ chuyện kiếp trước tôi nhớ rõ ràng, nếu không thì thật sự sẽ bị cái đồ tiện nhân này qua mặt rồi. Tâm cơ thật là sâu. Người ta có thể đến chắc chắn là có nắm chắc. Đoạt giải nhất là chuyện tốt. Cái người mẹ nuôi này lại ở đây nói điềm cở. Tôi thấy chắc chắn là có ý đồ không tốt. Ba, không ngờ chị ấy cũng có vài chiêu trò đấy chứ. Đợi đến khi chị ấy có được 1 triệu này, chúng ta sẽ không cần phải lo lắng nữa phải không? Lão Lý, vậy chuyện hôn sự của chúng ta và Hoàng Què thì sao? Cái này nói cho mọi người biết, cứ lấy được tiền thưởng trước đã rồi tính. Tuyệt đối không thể để người đàn bà điên này cướp mất tiền thưởng của chúng ta được. Có lý. Tôi khuyên cô đấy, mau cút xéo cho tôi. Nếu không thì đừng trách tôi không khách khí. Đúng đấy, mau cút đi. Nơi như này không phải là nơi mà một kẻ buôn người như cô có thể đến đâu. Các người mau đi tìm người, tìm bảo vệ, tống cổ người đàn bà điên này cho tôi, nhanh lên. Mau gọi người đi. Các người dám? Cô xem tôi có dám không? Biến đi. Buông tôi ra. Dừng tay. Diệp Vũ Đồng, cô quá đáng lắm rồi. Hạ Văn, tôi khuyên cô tốt nhất nên cung kính với tôi một chút. Nếu không đợi đến khi tôi trở thành cấp trên trực tiếp của cô sẽ có quả đắng để ăn đấy. Diệp Tổng, đây là báo cáo tài chính quý trước của tập đoàn, xin ngài xem qua. Ai cho cô sự tự tin có thể trở thành cấp trên trực tiếp của tôi? Cấp trên trực tiếp của tôi vĩnh viễn chỉ có một người. Đây không phải là giám đốc Hạ sao? Cô gái này lại dám nói chuyện với cô ấy kiểu đó. Con gái,
Người này xem ra không nhỏ đâu. Chúng ta đừng đắc tội với quý nhân thì hơn. Vũ Đồng, hay là chúng ta bỏ đi thì hơn. Người này chúng ta không trêu vào được đâu. Thật nực cười. Cô ta có gì đáng sợ chứ? Hạ Văn, cô có biết không, sau khi tôi đoạt được giải nhất, cô sẽ cung kính dâng tiền thưởng cho tôi bằng 2 tay. Còn phải khách khí nghênh đón tôi vào làm việc đấy. Diệp Vũ Đồng, cô chắc chắn như vậy sao? Rằng mình có thể đoạt giải nhất? Tôi chính là biết đấy. Diệp Bình, chắc bà không biết đâu, tương lai tôi sẽ đứng ở một nơi cao như thế nào. Tôi, Diệp Vũ Đồng, sẽ là chủ tịch hội đồng quản trị tiếp theo của công ty này. Nếu là trước đây, cô thật sự có khả năng trở thành người kế nhiệm chủ tịch. Nhưng bây giờ, cô là tuyệt đối không thể nào. Thôi đi, đừng nói nhảm với bọn họ nữa, lãng phí thời gian. Mời cô đi lối này. Đứng lại. Dựa vào cái gì mà cô ta có thể vào trong? Tôi mới là quán quân. Diệp tiểu thư, tôi có thể rất có trách nhiệm nói với cô rằng trong danh sách chung kết hôm nay không có tên cô. Cái này, sao có thể như vậy được? Sao có thể? Chuyện này có khi nào có khuất tất gì không? Hạ Văn, tốt nhất cô nên hiểu rõ vị trí của mình. Đừng tưởng rằng có thể một tay che trời. Đúng vậy, chắc chắn có khuất tất. Khuất tất. Tập đoàn Quốc tế Bố Lại Nghi có nhân viên công chứng lưu trữ hồ sơ. Có chuyện gì? Gọi nhân viên đến đây, hỏi một câu là biết ngay. Mọi người đừng nóng vội. Bây giờ tôi đi liên hệ với nhân viên công chứng. Gọi điện thoại gì chứ? Khuất tất. Cái này, Vũ Đồng, chắc là không có gì thay đổi chứ? Vị trí quán quân này vốn dĩ là của con, có thể có thay đổi gì chứ? Người nên lo lắng phải là Hạ Văn kia mới đúng. Đợi khi tôi nhận được tiền thưởng, trở thành chủ tịch công ty, việc đầu tiên là sa thải cô. Chị, em tin chị nhất định sẽ thành công. Đúng vậy, nếu như bọn họ dám không thừa nhận, vậy thì chúng ta cũng không phải dạng vừa đâu. Mẹ yên tâm đi, chuyện con đoạt giải quán quân đã chắc như đinh đóng cột rồi. Chờ mà xem, nhân viên công chứng đến rồi. Chào mọi người, tôi đến từ Tập đoàn Quốc tế Bố Lại Nghi. Nhân viên công chứng, hôm nay tôi sẽ cho mọi người nghe một đoạn ghi âm. Bây giờ chúng ta bắt đầu tiến hành thảo luận bỏ phiếu. Mọi người thấy thí sinh số 4 Diệp Vũ Đồng thế nào? Tôi thấy cô ta tư duy hỗn loạn, kế hoạch hoạt động cũng rất ấu trĩ. Chắc là không ai thấy tác phẩm này ổn đâu nhỉ? Được, vậy chúng ta xem tác phẩm của thí sinh tiếp theo. Cô Diệp Vũ Đồng, xin hỏi cô làm thế nào biết được mình lọt vào vòng chung kết vậy? Không thể nào. Sao tôi có thể không lọt vào vòng chung kết được? Được, vì cô Diệp không hề thông qua tra cứu trang web chính thức xem thông báo vòng chung kết của chúng tôi. Vậy hôm nay tôi sẽ cho mọi người xem. Cái này, sao có thể như vậy được? Hóa ra Diệp Vũ Đồng đều đang khoác lác. Tôi còn tưởng cô ta là hắc mã gì chứ, cũng giỏi khoe khoang đấy chứ. Không thể nào. Kiếp trước, rõ ràng mình đã vào chung kết rồi mà. Nhất định là có người giở trò. Có phải cô làm không? Diệp Bình, cô còn có lương tâm không vậy? Cô hại tôi và ba mẹ ruột ly tán bao nhiêu năm nay còn chưa đủ sao? Bây giờ lại còn cản trở sự nghiệp của tôi. Cô cũng đánh giá cao bản thân mình quá đấy. Chuyện của cô tôi không muốn quan tâm một chút nào. Trước đây cô chăm sóc tôi từng ly từng tí về ăn mặc đi lại, mọi việc đều tự tay làm. Bây giờ cô lại nói với tôi là cô không muốn quản tôi. Vậy thì đi theo tôi để làm gì? Đủ rồi. Vì cô không lọt vào vòng chung kết, bây giờ có thể dẫn theo người nhà rời khỏi đây. Được thôi. Diệp Bình, cô sớm đã cấu kết với Hạ Văn chính là để cản đường của tôi đúng không?
Sao cô lại nực cười như vậy? Kẻ đáng nực cười là cô, Diệp Vũ Đồng. Cô thật ngu ngốc, ngạo mạn, không biết trời cao đất dày. Cái tát này, tôi muốn cho cô tỉnh táo hơn một chút. Cô dám mắng tôi. Bảo vệ, buông ra. Diệp Bình, cô sẽ sống không yên đâu. Tôi muốn lấy mạng cô. Năm đó tôi thương xót cô lẻ loi không nơi nương tựa, nên đã đưa cô về bên cạnh tôi, dạy cô đọc sách, biết chữ, lo liệu chu toàn mọi thứ cho cô. Vậy mà cô lại vong ân bội nghĩa, hết lần này đến lần khác làm tổn thương tôi. Đó là việc mà cô nên làm. Cô là kẻ bắt cóc. Nếu tôi là kẻ bắt cóc thì sao tôi có thể đối xử với cô bằng cả tấm lòng, dốc hết mọi thứ như vậy? Nói như vậy, người mẹ nuôi này chính là ân nhân cứu mạng của Diệp tiểu thư, chứ còn gì nữa. Người phụ nữ này thật không có lương tâm. Các người đừng nghe cô ta nói bậy. Các người đã thấy kẻ bắt cóc nào lại đem căn nhà mình dốc tiền mua, viết tên cho con nuôi chưa? Năm đó tôi thương cô không nơi nương tựa, nên mới viết tên cô lên giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà. Bây giờ cô lại muốn lấy nhà của tôi để báo hiếu cho lũ ba mẹ hút máu của cô. Diệp Vũ Đồng, cô thật khốn nạn. Trời, nói như vậy, người phụ nữ này cũng quá vô lương tâm rồi. Thật là ghê tởm. Mau cút cùng với ba mẹ của cô đi. Đúng vậy, mau cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài. Bảo cút đi mà còn chưa đi sao? Muốn để tôi tìm người ném các người ra ngoài. Cô, các người chờ đó cho tôi. Cút. Đi thôi. Diệp Bình, cô sẽ sống không yên đâu. Mất mặt, tiền không lấy được, còn phải chịu một bụng tức. Đúng vậy đó. Cô nói cô có thể giành được vị trí quán quân, tiền thưởng đâu đều tại Diệp Bình đó. Nếu không phải cô ta giở trò quỷ, sao con có thể không lấy được tiền? Theo em thấy thì không phải Diệp Bình quá mạnh, mà là chị không có khả năng. Sao em lại nói như vậy? Con làm những việc này chẳng phải đều là vì để cho các người trả nợ sao? Các người thì hay rồi, tất cả đều nhắm vào con phải không? Ai thèm quan tâm đến các người chứ? Ai thích quản thì cứ quản. Phản rồi. Ba, theo con thấy thì mau gọi điện cho thằng Hoàng què kia đi. Mau dẫn người đi. Tháng sau mà không có tiền nữa, con bỏ mạng chắc. Đúng, sinh viên đại học, vẫn còn là gái tân, thiếu nữ đấy. Ta nói cho người biết, 20 vạn đó là giá trước đây rồi. Bây giờ ít nhất cũng phải 30 vạn. Đúng vậy. Sao mình lại quên mất chuyện này nhỉ? Mẹ, tôi mặc kệ, tự mà nghĩ cách đi. Vũ Đồng, sao con lại đến đây? Ngồi đi, ba mẹ. Nhà mình ở khu phố cổ, có phải có một căn nhà cũ không? Đúng vậy, sắp giải tỏa rồi. Thật sao? Đương nhiên là thật rồi. Mẹ xem này, con có tin tức đây này, ba xem đi. Thật không? Vậy nếu giải tỏa thì tiền giải tỏa này đủ để con trả khoản vay tháng sau rồi. Mẹ nghe nói là lần giải tỏa này tính tiền theo đầu người, mỗi người 100 vạn. Nhà mình có 4 người, vậy chẳng phải là 400 vạn sao? 400 vạn đó, cả đời này của tôi còn chưa thấy nhiều tiền như vậy đâu. Vũ Đồng, hộ khẩu của con có phải vẫn còn ở chỗ mẹ nuôi không? Con phải mau chóng chuyển về đây chứ. Đúng, chuyển về đây đi. Đúng đó. Vậy bây giờ chúng ta đi tìm cô ta. Nếu lần này Diệp Bình vẫn không hợp tác, vậy thì con sẽ đánh cho cô ta, đến khi nào chịu phục thì thôi. Đi. Chậm thôi, cẩn thận đấy. Bà này, vậy thì chuyện của thằng Hoàng què thì sao? Ông lo cho nó làm gì?
Đến lúc chúng ta lấy được tiền giải tỏa rồi lại đem con nha đầu kia cả đi. Đến lúc đó chúng ta lấy cả tiền giải tỏa lẫn tiền sính lễ. Cầm hết. Bà vẫn là người cao tay đấy. Cao. Quá cao tay. Đi. Quả là cao tay. Thật ngại quá. Vậy việc cô chuyển hộ khẩu là muốn kiếm thêm chút tiền giải tỏa thôi sao? Diệp Bình, chắc là cô lại muốn kiếm trác gì đây? Giở trò gì đây? Cô nghĩ nhiều rồi. Cái loại người như các người không đáng để tôi tốn tâm tư. Bà già, tôi khuyên bà đó, tốt nhất là mau nghe lời chị tôi đi. Chuẩn bị những thứ cần chuẩn bị đi. Hộ khẩu đó cần chuyển thì chuyển đi. Coi chừng tôi, đến lúc đó đừng trách tôi không khách sáo. Được. Tôi có thể phối hợp ký tên cho cô, nhưng là có điều kiện. Điều kiện gì? Ký 2 cái văn kiện này đi. Sau này căn nhà này thuộc về tôi, chúng ta sẽ không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Không được. Tuyệt đối không thể. Vậy thì có thể hủy bỏ quyền nuôi dưỡng nhà cửa đó. Chúng ta tuyệt đối không thể. Không thể cho cô ta. Đúng đó. Chắc chắn không thể cho cô căn nhà này được. Căn nhà này là do chính tôi bỏ tiền ra mua toàn bộ đó. Theo tiêu chuẩn giám định tư pháp, căn nhà này người sở hữu hợp pháp là tôi. Cô bớt ở đó hù dọa người khác đi. Ai mà tin cô chứ? Đúng. Diệp Vũ Đồng, năm đó khi mua căn nhà này, cô mới có 10 tuổi thôi. Cô nghĩ thẩm phán sẽ cho rằng một đứa trẻ 10 tuổi có khả năng chi trả sao? Thì sao chứ? Đây là cô nợ tôi. Vậy thì không cần phải bàn nữa. Căn nhà này tôi sẽ giao cho luật sư xử lý. Đến lúc đó, số tiền những năm qua đã tiêu vào người cô, một xu cũng không được thiếu. Chị, căn nhà này cùng lắm cũng chỉ bán được 50 vạn thôi. Chị nghĩ xem, hộ khẩu của chị vừa chuyển qua là có ngay 100 vạn, chị ngốc sao? Con gái, ba thấy, nếu cô ta cứ giằng co hai bên như vậy, chắc chắn sau này sẽ đòi chúng ta bao nhiêu tiền nữa đây? Ba thấy, không còn cách nào thì ký đi. Được, tôi ký. Vào đi. Mau chóng xử lý đi. Xử lý xong lập tức gửi cho tôi. Vâng. Một mình cô ta có thể làm được nhiều chuyện như vậy sao? Diệp Bình, có phải cô đang lừa chúng tôi không? Tôi làm việc thế nào các người không cần quản. Diệp Bình, tôi thật sự háo hức không thể đợi để xem sau này bộ dạng cô độc không nơi nương tựa của cô. Được đó, Diệp Vũ Đồng. Không, bây giờ phải gọi cô là Lý Vũ Đồng rồi nhỉ? Sau này cô còn muốn mang họ Diệp nữa, e là cũng không có cơ hội đâu. Cô còn biết xấu hổ không? Sao cơ? Cô tưởng nhà cô có hoàng vị để thừa kế chắc? Bà già, còn sau này cái gì nữa? Đến mang họ Diệp cũng khó. Bà tưởng chị tôi thèm vào chắc. Bà tưởng bà là ai chứ? Tôi nói cho cô biết, đợi đến khi nhà chúng tôi giải tỏa, ít nhất cũng có thể nhận được mấy trăm vạn. Đến lúc đó, cả nhà chúng tôi muốn gì được nấy. Muốn mưa có mưa. Được rồi, con gái đừng giận nữa mà. Tôi nói cho các người biết, cô ta đó sau này không đến tìm chúng ta mà đòi mấy đồng trợ cấp nuôi dưỡng thì tôi đội ơn trời đất rồi. Đúng vậy đó. Đến lúc đó, dù cho cô có lang thang đầu đường xó chợ, chúng ta cũng không quản cô. Cô ta thích khóc ở đâu thì khóc, có phải không? Tôi sống thế nào không cần các người phải lo lắng. Ngược lại các người
Chắc chắn là nhà cũ của các người sẽ bị phá bỏ sao? Đương nhiên rồi. Tôi đã sớm lên mạng tra thông tin rồi. Đến lúc đó tôi sẽ giúp em trai tôi trả hết nợ trước, rồi mở một công ty. Từ đó cả nhà chúng tôi đều là giới thượng lưu. Trả nợ. Xem ra các người đã tiêu hết 30 vạn của tôi rồi. 30 vạn gì chứ? Vũ Đồng, con đừng nghe cô ta ở đó nói bậy. Cái dạng nghèo kiết xác của cô ta lấy đâu ra 30 vạn? Tôi thấy cô là phát điên vì tiền rồi hả? Con gái, bây giờ cô ta đã đến đường cùng rồi, nên ở đây nói toàn lời vô nghĩa, ăn nói hàm hồ. Từ nhỏ đến lớn, quần áo rách thì cô vá, có xe buýt thì nhất định không đi taxi, đến mấy đồng tiền rau cô cũng mặc cả. Cô nói với tôi 30 vạn. Cô nói sằng bậy gì vậy? Diệp Vũ Đồng, không phải là tôi không sống được cuộc sống tốt, mà là vì cô nên tôi mới ẩn danh. Năm đó, đủ rồi. Năm đó, cái chuyện vặt vãnh năm đó, tại sao cô cứ nhắc mãi thế? Được, nếu như cô thật sự có tiền, đưa đây, cô lấy ra đi. Làm ra vẻ gì chứ? Vậy thì cô cứ coi như những gì tôi nói là giả đi. Diệp Bình, tôi nói cho cô biết, đợi đến khi tôi có tiền rồi, tôi sẽ dẫn ba mẹ ruột của tôi đi du lịch vòng quanh thế giới. Còn cô, dù cho cô có biến thành ăn mày đầu đường xó chợ, tôi cũng sẽ không quản cô đâu. Lý Vũ Đồng, tôi nuôi cô 25 năm. Vốn dĩ tôi không định so đo với cô, nhưng mà cô thật sự là ngu ngốc đến không thể cứu vãn. Cả nhà các người quá đáng lắm rồi. Cô là một kẻ bắt cóc, cô có tư cách gì mà nói chúng tôi quá đáng? Cô có biết những năm nay bọn họ vì tìm tôi đã phải bỏ ra bao nhiêu không? Cô gánh nổi không? Đúng đó, cô, cái đồ đàn bà thối tha này. Con gái tôi đã đưa hết nhà cho cô rồi, cô còn ở đây được voi đòi tiên. Đúng đó, cũng chỉ có Vũ Đồng nhà chúng tôi tốt bụng, còn để lại một căn nhà cho cô dưỡng già. Nếu đổi là người khác, cô bỏ mạng ngoài đường rồi đấy. Nếu như bọn họ thật sự vì tìm cô nghèo đến mức không có gì ăn, thì lấy đâu ra tiền mà đi đánh bạc, nợ một đống nợ. Bà già, bà đừng có ở đây mà ly gián chúng tôi, chia rẽ chúng tôi. Cô, nếu cô còn ăn nói hàm hồ, cô coi chừng tôi không khách sáo với cô đâu. Diệp Bình, cô còn biết xấu hổ không? Cô lại còn ly gián quan hệ giữa tôi và ba mẹ ruột của tôi. Tôi chê. Nói thế nào cũng vô ích với loại người này. Sao cô gây tởm bẩn thỉu thế hả? Cô không sợ bị báo ứng? Tự ngẫm lại mình đi. Đến khi cô không còn giá trị lợi dụng nữa, cả cái nhà này sẽ đối xử với cô thế nào? Cô không sao chứ? Cô quá đáng lắm rồi. Dù sao cô ấy cũng là người mẹ đã nuôi nấng cô từ nhỏ đến lớn, cô lại còn muốn lấy mạng cô ấy. Mẹ, bà ta xứng sao? Bà ta chỉ đáng bỏ mạng thôi. Thủ tục làm xong hết chưa? Xong rồi. Vũ Đồng, cô ta, Hạ Văn này, không phải là giám đốc của tập đoàn Bố Lại Nhi sao? Sao lại ở cùng với Diệp Bình? Vũ Đồng, cái này không phải là thật chứ? Ai biết Diệp Bình này đã khóc lóc bám víu thế nào mà dụ dỗ được cái đồ ngu ngốc này. Hạ Văn, bà già này đã cho cô lợi lộc gì mà cô lại che chở cho bà ta như vậy? Coi chừng đến lúc bị lừa đấy. Lúc đó cô khóc cũng không có chỗ mà khóc đâu. Hạ Văn, tôi có được ngày hôm nay đều nhờ vào sự giúp đỡ của dì Diệp. Cô ấy đối xử với cô tốt như vậy mà cô lại đối xử với cô ấy như thế. Cô còn là người không vậy? Cô ta giúp đỡ cô. Sao tôi không biết nhỉ? Bà già này lấy đâu ra tiền chứ? Mấy người đúng là biết bịa chuyện đấy. Bao nhiêu năm nay tôi đã dốc sức lo chu toàn mọi việc cho cô, đến cuối cùng
Cô lại đâm chọc làm tổn thương tôi. Tôi đúng là thất bại mà. Chủ tịch, kế hoạch của tiểu thư Vũ Đồng vẫn nên để cô ấy tự sửa đi. Cô nên nghỉ ngơi nhiều hơn mới phải. Tuổi của Đồng Đồng còn nhỏ, còn rất nhiều thứ phải học. Bây giờ tôi có thể giúp con bé gánh vác một chút cũng là chuyện tốt. Chủ tịch, tôi vốn định đem tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi giao cho cô kế thừa, nhưng cô thật sự là làm tôi quá thất vọng. Cái gì cơ? Cô ta là chủ tịch của tập đoàn Bố Lại Nhi. Chuyện này không thể nào đâu. Chị, chuyện bà ta nói không phải là thật đấy chứ? Tuyệt đối không thể nào. Cô ta chỉ là một bà già mà đến con cũng không đẻ được. Sao có thể là chủ tịch của tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi? Diệp Bình, đầu óc cô có vấn đề rồi. Cấu kết với Hạ Văn ở đây, trong ứng ngoại hợp diễn kịch cho tôi xem. Sao? Cô nghĩ tôi dễ bị dọa lắm sao? Diệp Vũ Đồng, cô cũng quá đáng rồi đấy. Cho dù là nuôi một con chó cũng biết vẫy đuôi, cô đến con chó cũng không bằng. Đơn giản là một con người vô ơn. Cô thôi đi. Cô ta đã cho cô bao nhiêu tiền mà cô lại diễn kịch với cô ta vậy? Tôi trả gấp đôi. Cô quỳ xuống liếm giày cho tôi. Liếm giày cho tôi còn thoải mái hơn là diễn kịch nhiều. Ở đây liếm giày đấy. So với ra ngoài diễn kịch, thật sự kiếm được nhiều hơn đấy. Tôi vốn không định nhúng tay vào chuyện giải tỏa khu phố cũ lần này, nhưng không ngờ cô lại vô sỉ đến mức này. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Sao cơ? Lẽ nào cô muốn nói chuyện giải tỏa cô có thể ngăn cản được? Tiểu Hạ, thông báo xuống việc cải tạo khu phố cũ, bỏ qua nhà họ Lý, quy hoạch lại. Vâng. Vâng, thưa lãnh đạo, tôi sẽ thực hiện ngay. Sao vậy anh Lưu? Tìm người thông báo một tiếng, nhà số 6 ngõ 8 kia không phá nữa. Vâng. Chị, bà ta nói thật hay là giả vậy? Còn giả vờ nữa. Đến giả vờ cũng không giống chút nào. Cô ta là cái thá gì mà chủ tịch chứ? Cô ta chỉ là một kẻ thần kinh thôi. Diệp Bình, cô diễn giỏi như vậy, cô không đi làm diễn viên thì uổng phí. Đã sắp xếp xong rồi, chắc là bọn họ sắp thông báo xuống rồi đấy. Cô chỉ là một đứa làm thuê hèn mọn, có tư cách gì mà quản chuyện này? Cô ta thì không có, nhưng tôi có. Thật là tức cười quá đi được. Tập đoàn Bố Lại Nhi là tập đoàn quốc tế đấy. Đến từ cách vào đó quét nhà vệ sinh cô cũng không có đâu. Tiện nhân. Vẫn là con gái của ta thông minh. Nói dối cũng không biết soạn trước. Đừng giả vờ nữa. Người của ban giải tỏa chắc chắn là đến thông báo cho chúng ta đi nhận tiền đền bù. Alo, Lý Cường, nhà các người bị hủy giải tỏa rồi. Cái gì? Cô, đều tại cô. Cái miệng quạ của cô nguyền rủa nhà tôi. Nguyền rủa nhà tôi không giải tỏa được. Cái gì? Ba, nhà mình không được giải tỏa nữa rồi. Thật hay giả đấy. 400 vạn. Tròn 400 vạn đấy. Tốt thôi. Còn tiện nhân này dám cản đường kiếm tiền của tôi. Bảo vệ, tôi lấy mạng bà, lôi nó ra ngoài cho tôi. Lão Lý. Ba, lão Lý. Ba. Cô đúng là sao chổi mà. Từ khi tôi nhận cô về, có được chuyện gì tốt đẹp đâu.
Mọi người nói xem. Mấy trăm vạn đến tay rồi, có phải là mất trắng không? Mất rồi, tôi nuôi cô có ích gì chứ? Ba. Mẹ. Chuyện này cũng đâu phải con muốn thế. Sao mọi người lại trách con? Không phải. Không trách chị thì trách ai? Tại chị nói với đám côn đồ tháng sau phải trả 20 vạn. Nếu không thì chúng ta cũng đâu đến nỗi thê thảm thế này. Con cũng không phải là con nợ. Tại sao mọi người đồ vô dụng? Ba. Nếu hôm đó không phải nhờ con, Diệu tổ đã bị đám côn đồ đánh bỏ mạng rồi. Sao mọi người lại trách con? Không trách cô thì trách ai? Ban đầu chúng tôi chỉ nợ mấy vạn, đi vay mượn khắp nơi biết đâu còn có thể gom đủ. Bây giờ thành 20 vạn. Bảo chúng tôi đi đâu kiếm ra 20 vạn đây? Tôi mà biết trước. Cô là sao chổi, đồ vô dụng. Tôi nhận cô về làm gì chứ? Được. Nếu mọi người đều cho là con làm liên lụy đến mọi người, vậy thì con đi là được chứ gì? Ba để chị đi thật. Ai trả tiền cho con đây? Sao tôi lại quên mất chuyện này nhỉ? Tôi nói cho bà biết, Hoàng Què có thể bỏ ra 30 vạn không? Ông quên ngoài Hoàng Què ra còn có Lý Quang Côn, Trương Tam, Lý Tứ, Vương Nhị, Ma Tử, đám đàn ông độc thân thiếu vợ đầy ra đấy. Chúng ta lo gì không bán được. Con gái, nghe mẹ nói này. Ba con cũng biết sai rồi. Em trai con cũng đã nói cho ba hiểu, người một nhà phải sống hòa thuận với nhau. Con gái, con cũng biết đấy, ba cũng chỉ là nhất thời nóng giận thôi. Xảy ra chuyện lớn như vậy, ba cũng biết con là vì gia đình mà thôi. Ba không nên mắng con. Ba sai rồi. Ba đừng đánh nữa. Vậy là con không giận ba nữa rồi chứ? Ba. Mẹ. Em trai. Chỉ cần cả nhà mình có thể đoàn tụ bên nhau, con nhất định sẽ dốc hết sức vì mọi người. Đúng vậy. Lát nữa mình sẽ ra làng rêu rao. Mau chóng đem con nhỏ này bán đi. Gì vậy lão già? Lý Diệu Tổ, cút ra đây cho tao. Đại ca, mời vào trong. 20 vạn. Trả tiền. Đại ca, có thể cho chúng tôi thêm chút thời gian được không? Biến đi. Đại ca, tao cũng cho mày thời gian rồi. Mau đưa tiền đây, nếu không hôm nay lấy mạng mày. Tiền thì chúng tôi chắc chắn sẽ trả mà. Đúng không? Vấn đề then chốt là gì? Vấn đề then chốt là bây giờ chúng tôi không có tiền. Không có tiền. Mày giỡn mặt với tao hả? Đánh. Tôi xin các người đừng đánh nữa. Đừng đánh mà, tôi xin các người đừng đánh. Chúng tôi gom được tiền sẽ đưa cho các anh ngay lập tức. Tôi xin các người. Đại ca, tôi xin các người cho chúng tôi chút thời gian. Đi chầu trời đi, đánh bỏ mạng nó đi. Cậu đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa, dừng tay, đừng đánh nữa. Không cho phép các người làm hại em trai tôi. Đại ca, tôi lúc đó đã tin lời ma quỷ của mày, cho mày chậm trễ 1 tháng. Bây giờ thế nào? Có tiền không? Vẫn chưa có. Không có tiền. Mày giở trò gì với tao đấy? Được, lấy mạng nó. Đại ca. Đại ca bình tĩnh. Anh nghe tôi nói đã. Con gái tôi, mẹ nuôi của nó là chủ tịch tập đoàn quốc tế Bố Lạn Nhi. Tuy chúng tôi không có tiền, nhưng mẹ nuôi của nó có rất nhiều tiền. Đúng, mẹ nuôi của con gái tôi là chủ tịch của tập đoàn nổi tiếng quốc tế. Chỉ cần cô ấy mở miệng, chắc chắn có tiền, chắc chắn có tiền trả cho các anh. Anh không nói nữa. Vài ngày nữa tôi đích thân đưa đến cho anh. Đưa. Tao cho các người cơ hội cuối cùng. Nếu tao không thấy tiền nữa, tao sẽ lấy mạng cả nhà các người. Nghe rõ chưa? Anh em đi thôi.
Đi thong thả. Đại ca đi thong thả. Con gái. Vậy con cũng thấy rồi đấy. Con thấy tình hình này rồi đấy. Ngày mai nếu con không tìm Diệp Bình kia thì xong đời. Con đi tìm cô ta xin lỗi đi. Không sao đâu. Đúng đó Vũ Đồng. Con coi như nể mặt em trai con, tìm mẹ nuôi con đi. Con sẽ không đi tìm Diệp Bình đâu. Hết tiền rồi thì có thể kiếm lại, từ từ trả. Tại sao nhất định phải đi tìm Diệp Bình chứ? Chẳng phải mọi người nói cô ta là kẻ bắt cóc sao? Ba. Mẹ. Diệu Tổ. Xin lỗi. Bây giờ con sẽ đi tìm việc ngay. Còn ngây ra đó làm gì? Mau đi theo tôi, ra ngoài làng, giao bán con nhỏ đáng ghét này đi cho rồi. Chị nói xem, việc nhà mình không được giải tỏa, không lẽ thật sự là do Diệp Bình làm chứ? Nếu không nói thì tôi đã quên mất rồi. Hôm đó chúng ta đã tận mắt nhìn thấy Hạ Văn kia gọi điện thoại bảo đội thi công bỏ qua nhà họ Lý chúng ta, đúng không? Cái người họ Diệp kia không lẽ thật sự là chủ tịch gì đó chứ? Tuyệt đối không thể nào. Diệp Bình đó đến cả tất cũng phải vá, sao có thể là chủ tịch được chứ? Ba. Mẹ, mọi người yên tâm. Đợi sau này con có tiền rồi, nhất định sẽ đem lại cuộc sống tốt cho mọi người. Đợi qua lễ này tôi sẽ đem cái con nhỏ này đi bán. Mẹ. Mẹ nói gì vậy? Không có gì. Cũng tại nghĩ đến sắp đến Quốc Khánh rồi, mẹ làm thêm mấy món mà mọi người thích ăn. Ăn đi. Đúng rồi. Con đột nhiên nhớ ra một chuyện. Hàng năm vào dịp Quốc Khánh, tập đoàn của bọn họ đều sẽ tổ chức một buổi hội thương mại tại khách sạn sang trọng. Kiếp trước những ông trùm thương mại kia chỉ cần nghe thấy tên con thôi là tranh nhau hợp tác với con rồi, đuổi cũng không đi. Thật hay giả vậy? Con lại chém gió đấy sao? Tuyệt đối không có. Mẹ, đợi đến lúc đó con kêu gọi đầu tư, rồi gia nhập tập đoàn Bố Lại Nhi, rồi dẫn cả Diệu Tổ đi cùng, cho nó làm quản lý. Mỗi tháng có thể lãnh lương 10 vạn. Được. Diệu Tổ, đến lúc đó con phải nghe lời chị con cho tốt. Cũng để cho nhà họ Lý ta nở mày nở mặt chứ. Ăn đi. Ăn nhiều vào. Lợi hại thật. Lợi hại không? Anh không có mắt sao? Xin lỗi. Nhưng hình như là anh đâm vào tôi mà. Anh không nói thì tôi còn tưởng anh cũng là nhân viên phục vụ đấy. Bộ quần áo này của tôi tốn của tôi mấy trăm tệ đấy, đâu như hàng chợ của anh. Thưa ngài, bộ quần áo này của tôi là công ty đặt may riêng đấy, giá trị mấy nghìn tệ đấy. Còn dám cãi? Được rồi, ở nơi công cộng lôi kéo nhau thì ra gì chứ. Bỏ đi. Nhưng chị, vậy bộ vest của em hỏng mất rồi, phải làm sao đây? Cái này là mẹ mình đã tốn bao nhiêu tiền mới mua được đấy. Được rồi, đừng làm ầm ĩ nữa. Vậy thì cậu đi trước đi. Cút. Diệu Tổ, chúng ta đến đây là để kêu gọi đầu tư, không phải đến để cãi nhau. Chị, bộ vest này hỏng rồi. Em xót quá. Cái này là mẹ mình đã tốn bao nhiêu tiền mới mua được đấy. Được rồi, đợi sau này chị kiếm được nhiều tiền rồi sẽ mua cho em mấy bộ tốt hơn. Nghe lời. Diệu Tổ, em tự đi dạo một lát đi, đừng gây chuyện đấy. Em tự đi dạo, em đi dạo ở đâu chứ? Đừng gây chuyện. Lưu Tổng. Chào các anh, tôi là Lý Vũ Đồng. Lý Vũ Đồng? Sao tôi chưa từng nghe nói đến nhỉ? Lão Lưu, anh nghe nói chưa? Hôm nay có thể đến tham gia buổi tiệc. Theo lý thuyết đều là người có máu mặt. Cái cô Lý Vũ Đồng này đúng là chưa từng nghe nói đến. Đợi một chút, vô lễ. Trình Tổng, là như này. Đây là bản kế hoạch dự án của tôi, phiền anh xem qua. Nhất định sẽ đối với hạng mục của tôi cảm thấy hứng thú. Kiếp trước
Các người xem qua bản kế hoạch dự án của tôi rồi, đều là tranh nhau giành giật, muốn đầu tư cho tôi đấy. Thật đúng là từ đâu ra cái đồ nhà quê này vậy hả? Lại dám ở buổi dạ tiệc thương mại của tập đoàn Bố Lại Nhi kêu gọi đầu tư. Thật là không biết điều. Tại sao? Anh còn chưa mở ra xem mà. Chỗ chúng tôi là nơi tụ họp thương mại cao cấp, không phải loại gà rừng nào cũng có thể vào được đâu. Biết điều thì cút nhanh đi. Một đám chó chê mèo lắm lông. Chào mọi người, tôi là Lý Vũ Đồng. Dự án trong tay các vị chắc hẳn mọi người đều đã xem qua rồi nhỉ. Nếu như có hứng thú thì nhanh chóng liên hệ với tôi nhé. Nhưng mà quá thời gian thì không đợi đâu đấy. Kế hoạch dự án này là do tôi và chị gái cùng nhau làm đấy. Tôi khuyên các người tốt nhất nên biết điều một chút. Cơ hội này mà bỏ lỡ là không còn nữa đâu. Cái quỷ gì thế này? Chỉ với loại rác rưởi này mà cô cũng dám lấy ra cho chúng tôi xem. Đầu óc các người có bệnh sao? Đúng đấy, viết còn không ra hồn. Sao có thể mặt dày đưa cho Trình Tổng và Lưu Tổng xem chứ? Chắc chắn là đầu óc có bệnh rồi. Thật là nực cười. Hai cái thứ không có tư cách đứng trước mặt người khác. Cút nhanh lên. Anh làm gì đấy? Bảo vệ, đánh nó cho tôi. Dừng tay, đừng đánh nữa. Được rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Rõ ràng kiếp trước bọn họ chỉ cần nghe thấy tên mình là đã cầu xin mình đầu tư rồi. Kiếp này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Một buổi tiệc tốt đẹp lại bị hai thứ này làm cho ồ ế hết cả. Đuổi chúng ra ngoài. Giám đốc Hạ đến rồi. Hạ Tổng, cô lại đi theo tôi. Cô có thôi đi không? Mắt nào của cô thấy tôi đi theo cô? Cô còn không thừa nhận. Diệp Bình, cô còn biết xấu hổ không vậy? Đám người này đều là do cô sai khiến đúng không? Cô vì đối phó với tôi mà đúng là không từ thủ đoạn đấy. Ở bên ngoài thì đủ kiểu bôi nhọ danh tiếng của tôi. Cô còn là con người không vậy? Im miệng. Đồ vong ân bội nghĩa. Có tư cách gì mà chỉ trích người khác, kêu gọi đầu tư mà còn hùng hổ như vậy? Thật sự cho rằng mình là nữ chính Bạch Liên Hoa trong tiểu thuyết tổng tài sao? Tôi chê. Còn Bạch Liên Hoa nữa, tôi thấy cô ta là Hắc Liên Hoa thì có. Chị, hay là chúng ta về nhà thôi? Em sợ gì chứ? Đợi tôi vạch trần bộ mặt thật của Diệp Bình, bọn họ sớm muộn gì cũng sẽ đứng về phía tôi thôi. Cô tên là Lý Vũ Đồng phải không? Mau câm cái miệng thối của cô lại. Cái miệng thối như hố xí vậy. Còn nữa, mau dẫn theo cái tên em trai phế vật của cô cút ngay đi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà kẻ nhà quê này có thể ở lại đây? Còn tôi, một thiên tài kinh doanh tương lai, lại bị đuổi đi. Kẻ nhà quê? Tôi thấy cô mới là kẻ nhà quê đấy. Cô có biết vị này là ai không? Các người đúng là có mắt như mù mà. Mục đích tôi đến lần này không chỉ là để kêu gọi đầu tư. Chị, vậy chúng ta đến đây làm gì vậy? Em trai, em không biết đó thôi. Bữa tiệc tối nay là do chủ tịch tập đoàn Bố Lại Nhi tổ chức, mà người phụ nữ đó chính là người quan trọng nhất trong cuộc đời tôi. Từ giờ về sau, và sẽ luôn như vậy. Kiếp trước tôi tuy chưa từng gặp chủ tịch Bố Lại Nhi, nhưng bà ấy lại giao tập đoàn cho tôi. Chắc hẳn là bị tài năng của tôi chinh phục rồi. Kiếp này chỉ cần tôi gặp lại bà ấy, nhất định cũng có thể chinh phục được bà ấy. Người phụ nữ này lại quen biết chủ tịch tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi sao? Chắc là không đâu. Chủ tịch đã ẩn cư rồi mà. Nhưng nghe nói tối nay bà ấy sẽ xuất hiện. Chẳng lẽ Lý Vũ Đồng này là khách quý đặc biệt do chủ tịch mời đến sao? Vậy nên mấy người, đặc biệt là hai người các người, tốt nhất nên khách sáo với tôi một chút. Nếu không thì cứ chờ đó mà quỳ xuống xin lỗi tôi đi. Chủ tịch không phải là bà Diệp Bình sao? Vậy Lý Vũ Đồng này rốt cuộc là có lai lịch gì? Chẳng phải cô là... Không cần nói nữa. Tôi biết các người đang thắc mắc điều gì. Lý Vũ Đồng này từng là con gái nuôi của tôi, nhưng bây giờ tôi và cô ta đã không còn bất cứ quan hệ gì nữa rồi. Diệp Bình, cô ở đây giả vờ cái gì? Sói đội lốt cừu sao? Đợi lát nữa chủ tịch thật sự đến đây, tôi xem cô chống chế thế nào. Theo như cô nói, cô định từ bỏ toàn bộ tài sản của bà Diệp Bình sao? Cô ta... Tài sản? Cô ta chỉ có một căn nhà nhỏ rách nát thôi. Tôi chỉ mong được đoạn tuyệt với cô ta cho sạch sẽ. Thật là ngu xuẩn. Miệng thì nói chủ tịch là quý nhân của mình, nhưng lại không biết chủ tịch thật sự
đang đứng ngay trước mặt cô. Cái gì? Chủ tịch đang ở đây. Cô hết lời phỉ báng. Bà Diệp Bình còn nói mình là người thừa kế chủ tịch tập đoàn của tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi. Thật nực cười. Liên quan gì đến anh? Tôi Lý Vũ Đồng. Cô đúng là ngốc không thể cứu chữa. Thật uổng công chủ tịch dốc bao tâm huyết vào cô. Hạ Văn, cô đúng là một con chó ngoan đấy. Đi nịnh bợ một bà già như vậy. Có phải cô có sở thích đặc biệt nào không? Im miệng. Cút ra ngoài cho tôi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà cô có thể ở đây? Dựa vào cái gì mà bảo tôi cút? Một kẻ không có tư cách đứng ở đây. Cô sẽ không thực sự nghĩ rằng mình là một thiên tài kinh doanh đấy chứ? Tôi khuyên cô, tốt hơn hết là nên đi khám não đi. Biết đâu, phát hiện sớm còn có thuốc chữa. Các người đúng là một lũ ngốc. Tôi chính là người kế nhiệm của chủ tịch tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi. Mấy người các người cứ chờ đó mà quỳ xuống xin lỗi tôi đi. Chủ tịch Diệp, tôi đề nghị ngài mau chóng tìm người tống cổ hai kẻ thần kinh này ra ngoài đi. Thật là xui xẻo. Cô ta thực sự là chủ tịch sao? Cô là chủ tịch. Tôi đã nói với cô từ lâu rồi. Tiểu thư Diệp Vũ Đồng, xin hỏi cô đã biết mình vào chung kết bằng cách nào vậy? Không thể nào. Tiểu Hạ, thông báo xuống, quy hoạch lại khu phố cổ, bỏ qua nhà họ Lý. Vâng. Đúng là từ đâu tới kẻ nhà quê này mà dám ở buổi dạ tiệc thương mại của tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi kêu gọi đầu tư. Thật là không có tư cách đứng đây. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Hóa ra Lý Vũ Đồng hôm nay ở đây diễn kịch. Vậy nên tất cả những điều này đều là do cô sắp xếp cả rồi. Cuộc thi kia, giải tỏa nhà cửa, kêu gọi đầu tư, từng việc đều là cô cố tình phá đám, cố tình không cho tôi hoàn thành thuận lợi. Đều là vì cô. Cô cũng đánh giá mình cao quá đấy. Chủ tịch căn bản là không thèm ngáng chân cô đâu. Cô nói dối. Chính là cô. Nếu trong lòng cô không có quỷ, tại sao cô không nói sớm cho tôi biết thân phận của cô? Bởi vì tôi muốn bảo vệ cô. Lúc đó cô còn nhỏ. Làm tất cả những điều này đều vì cô. Tôi chỉ muốn ở bên cô lớn lên bình an, trao tất cả sản nghiệp của tôi cho cô. Nhưng bây giờ xem ra đã không thể nữa rồi. Lý Vũ Đồng, cô tự chọn con đường này, dù khóc cũng phải đi hết cho tôi. Cô nói bậy, chính là cô ta, chính là vì cô. Chuyện gì thế này? Người phụ nữ này điên rồi sao? Không điên sao được. Mẹ nuôi đoạn tuyệt quan hệ, là chủ tịch của tập đoàn Bố Lại Nhi. Vậy thì thiệt hại lớn biết bao. Đúng vậy. Nếu như cô ta có thể hiếu kính với bà Diệp thì đâu cần để chúng ta sỉ nhục chứ. Chúng tôi cũng nhất định sẽ đi nịnh bợ cô ta. Ôi trời ơi, tránh xa người điên ra một chút. Cô Diệp Bình, tối mai tôi sẽ chính thức trở thành chủ tịch tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi. Còn cô không xứng theo tôi hưởng phúc. Cô chỉ xứng xuống địa ngục. Đều tại cô hại tôi. Tôi lấy mạng cô. Người đâu? Lôi con điên này ra ngoài cho tôi. Vâng. Cút ra ngoài. Ba mẹ, mọi người không biết đâu, chị con ở buổi tiệc này thật sự là mất mặt quá đi. Tự biến bản thân thành trò cười. Lý Diệu Tổ, em có ý gì hả? Sao em lại bỏ đi một mình? Em có ý gì? Nếu không phải tại chị không biết điều thì sao chúng ta có thể sống thành ra như vậy? Cô xem cô kia, thật là chẳng làm nên trò trống gì. Cô với cái bà mẹ nuôi kia của cô đã lâu như vậy rồi, ngay cả thân phận cô cũng không làm rõ được. Cô hại cả nhà chúng ta, phải chịu khổ với cô lâu như vậy. Đúng đó, nếu như cô ngoan ngoãn ở bên cạnh Diệp Bình thì mới có thể viện trợ cho cả nhà chúng ta tốt hơn.
Ý của mọi người là trách con. Không trách chị thì trách ai? Chị xem chị trước sau gì cũng gây chuyện. Đầu tiên là nhà cửa, sau đó là đi cái buổi tiệc thương mại gì đó. Đi kéo cái gì mà đầu tư? Không phải do chị trước sau điều khiển thì sao chúng ta có thể? Thành ra như vậy. Ngày mai cô đi tìm cái bà Diệp Bình đó đi. Cô cứ xin lỗi bà ta đi. Cứ nói trước đây đều là lỗi của cô. Thế là xong chứ gì. Con không thể đi xin lỗi Diệp Bình. Con nhỏ này, nếu không phải thấy nó vẫn còn chút giá trị lợi dụng, tôi đã lấy ra nó rồi. Ông đừng giận nữa. Xin chào. Đây là sơ yếu lý lịch của tôi. Tôi muốn ứng tuyển vào vị trí giám đốc công ty quý vị. Mong rằng cô có thể. Lý Vũ Đồng. Hay là cô đi tìm chỗ khác xem sao. Vị tiếp theo. Xin chào. Đây là sơ yếu lý lịch của tôi. Cô có thể về được rồi. Tại sao? Tôi còn chưa tự giới thiệu bản thân mà. Cô bị ngành này đưa vào sổ đen rồi không biết sao. Mau đi đi, đừng làm lỡ buổi phỏng vấn của tôi. Vương tổng này là đối tác kiếp trước của mình, có số lần hợp tác nhiều nhất trong số những người đó. Không lý nào ngay cả ông ta mình cũng không hạ gục được. Vương tổng, ngài xem qua một chút. Đây là sơ yếu lý lịch của tôi. Không rảnh mà nói chuyện với cô. Chào cô, người đẹp tìm việc đúng không? Công việc rửa chén trả ngày 100 tệ. Có muốn tìm hiểu không? Rửa chén, phải. Tìm hiểu một chút. 100. Phục vụ. Gọi món. Vâng. Xin chào, cho hỏi quý khách cần gì? Tiểu Hạ, mấy ngày nay vất vả cho cô rồi. Từ khi tôi quay lại tập đoàn, phiền cô giúp tôi khiến cô tăng ca không ít. Chủ tịch, đây là việc tôi nên làm. Tiểu Hạ, sau này khi riêng tư, cô cứ gọi tôi là dì Diệp đi. Nghe chủ tịch có vẻ khách sáo quá. Dạ. Dì Diệp. Phục vụ. Đến đây. Mời cô dùng trước. Xin chào. Lý Vũ Đồng. Diệp Bình. Sao ở đâu cũng có cô vậy? Cô cố ý đến xem tôi để cười nhạo có phải không? Lý Vũ Đồng, tôi không có thời gian cười nhạo cô đâu. Tôi chỉ muốn yên tĩnh ăn bữa cơm thôi. Tôi thành ra bộ dạng này ngày hôm nay chẳng phải đều nhờ phúc của cô sao? Cô thì hay rồi, chạy đến chỗ tôi làm việc để ăn cơm. Rõ ràng là cô nhắm vào tôi. Lý Vũ Đồng, cô đừng làm ầm ĩ nữa. Hôm nay chủ tịch còn rất nhiều công việc phải bận, không rảnh mà phí lời với cô. Hạ Văn, cô chính là con chó săn của Diệp Bình. Cô có tư cách gì mà chỉ trỏ vào tôi? Lý Vũ Đồng, cô im lặng một chút đi. Gọi cô đến là để gọi món, không phải để cô đến làm phiền dì Diệp đâu. Dì Diệp. Hạ Văn, có phải cô muốn thay thế vị trí của tôi, kế thừa sản nghiệp của cô ta? Sao cô ghê tởm vậy? Quản lý, lại đây một lát. Tôi thật sự xin lỗi hai vị. Đây là nhân viên thời vụ mới được tuyển dụng. Tôi sẽ bảo cô ta xin lỗi hai vị ngay. Xin lỗi? Dựa vào cái gì? Tôi tuyệt đối không thể xin lỗi hai người bọn họ. Đừng chạm vào tôi. Cô biết cô đang đụng vào ai không? Cô còn muốn làm việc nữa không? Thật sự xin lỗi. Hôm nay hai vị dùng bữa ở đây, để nhân viên phục vụ này thanh toán cho hai vị. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà bảo tôi thanh toán cho hai người bọn họ? Rõ ràng là cô ta đi theo tôi trước. Lý Vũ Đồng, tôi nghĩ tôi đã nói với cô rất nhiều lần rồi, tôi chưa bao giờ đi theo cô cả. Lần này đến cũng không phải để cười nhạo cô,
Tôi không rảnh như vậy. Diệp Bình, người khác không biết, cô tưởng tôi không biết chắc. Bây giờ cô đi đâu cũng đều dẫn theo cô ta, chẳng phải là muốn để cô ta làm vật thay thế cho tôi sao? Sao cô nực cười vậy? Cô tưởng làm như vậy thì tôi sẽ hồi tâm chuyển ý sao? Lý Vũ Đồng, cô đủ rồi đấy. Đủ cái gì mà đủ? Mới chỉ là bắt đầu thôi. Làm gì vậy? Diệp Bình, tôi nói cho cô biết, bây giờ tôi và ba mẹ ruột ở bên nhau, sống rất hạnh phúc. Tương lai cũng sẽ hạnh phúc hơn gấp ngàn lần so với việc ở bên cô. Tôi không cần cô nữa. Cô... Không phải. Ba... Rốt cuộc ba đã liên lạc với Hoàng Què kia chưa? Tuần sau phải trả tiền rồi. Không có tiền thì làm sao? Thằng ngốc, con sốt ruột cái gì? Lão Hoàng đã nói rồi, hôm nay sẽ đến rạng ngõ. Con lo gì chứ? Yên tâm. Đến rồi kìa, ra mở cửa đi. Đi. Chú Hoàng, đều ở đây cả rồi. Lão Hoàng lại đây, ngồi đi. Lão Hoàng đến rồi, ngồi đi. Lão Hoàng, chúng ta đều là người quen cả rồi, đúng không? Anh xem, tôi thấy anh thật tha, nên mới gả con gái cho nhà anh, đúng không? Anh nói xem tiền sính lễ này. Tiền sính lễ này đúng là không ít. Con gái nhà anh, tôi còn chưa gặp mặt bao giờ, còn không biết là loại hàng gì nữa. Anh nhìn xem. Anh đừng động đậy, chân tay không tiện, tôi mang qua cho anh. Đây là con gái tôi. Xinh đẹp không? Học hành đàng hoàng, sinh viên đại học hẳn hoi đấy. Đúng là không tệ. Nhưng mà 30 vạn tiền sính lễ này. 20 vạn. Các người nói một câu đi, thành hay không thành? Đưa đây. 20 vạn. Anh đang bố thí cho ăn mày đấy hả? Đúng đó. Con gái nhà chúng tôi xinh đẹp như vậy, lại còn có học thức, gả cho nhà nào mà chẳng được mấy chục vạn. 30 vạn cho nhà anh coi như là rẻ cho anh rồi đấy. Nếu anh không muốn cưới, cửa ở đằng kia, đi thong thả không tiễn, mau đi. Sao lại vội vàng thế này? 30 vạn thì 30 vạn. Ba... Mẹ... Cái gì mà 30 vạn? Không có gì. Chỉ là chú Hoàng đến nhà chúng ta chơi này. Nhanh chào chú Hoàng đi. Cháu chào chú Hoàng. Lão Hoàng, đây là con gái tôi, cũng không tệ, đúng là con gái ngoan. Còn nhãi danh, chỉ giỏi lấy cái to mà ăn. Nhìn vào tiền sính lễ, tao cho mày sướng thêm mấy ngày nữa. Được. Qua 2 ngày nữa tôi sẽ chuẩn bị tiền cho anh. Vậy tôi đi trước đây. Thím này, tôi đi đây. Được, đi thong thả, không tiễn nhé. Tôi còn có việc, vậy tôi không tiễn anh nhé. Lão Hoàng, không tiễn. Ba mẹ, vừa nãy ba mẹ đang nói gì vậy? Tiền sính lễ 30 vạn đó. Con gái ngoan của ba. Con không biết ba lo lắng cho con thế nào đâu. Ba đã nói chuyện hôn sự tốt cho con rồi. Cái gì? Chỉ riêng tiền sính lễ thôi. 30 vạn. Cái gì? Ba mẹ tự ý định hôn sự cho con, không thèm bàn bạc với con. Ba mẹ quá đáng rồi đấy. Con làm ầm ĩ cái gì vậy? Con lớn lần này rồi còn gì. Sớm muộn gì con cũng phải gả đi thôi. Huống hồ con gả vào nhà Hoàng Què, thế là đi hưởng phúc rồi còn gì. Mẹ, đúng đó. Nếu chị không gả cho nhà họ, vậy thì làm sao? Chị bảo ba mẹ đi đâu để kiếm ra 30 vạn? Ý của em là gì? Ý gì? Ý là chị nhất định phải gả cho thằng con trai ngốc của nhà Hoàng Què kia. Đến lúc đó chúng ta sẽ có 30 vạn, đúng không? Cái gì? Không muốn, con không gả. Bà ơi, con không gả. Gả hay không gả không phải là con quyết định đâu.
Không muốn. Không được. Mình không thể gả. Mẹ. Mẹ. Lý Vũ Đồng. Alo. Mẹ. Họ muốn gả con cho tên ngốc trong làng. Con không gả. Mẹ. Con xin mẹ đấy, mẹ cứu con có được không? Mẹ, con muốn. Con gái chúng ta. Con gọi điện cho ai đấy? Lại đây, để ba xem nào. Đừng nói gì. Cái này. Chuyện gì thế này? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ba. Con xin ba. Xin đừng bán con cho thằng ngốc có được không? Con là con gái ruột của ba mà. Ba ơi, con xin ba đó. Ba. Vậy là con không tin ba sao? Có phải không? Không tin ba hả? Sao mày lại gọi điện cho cô ta? Bà mau dạy dỗ nó đi. Con gái. Mẹ, ba đánh con đau không? Mẹ xem nào. Đỏ hết cả lên rồi. Mẹ. Mẹ đánh con. Đánh mày đấy thì sao? Từ khi mày về nhà họ Lý chúng ta chẳng có một chuyện tốt nào. Mấy trăm vạn tiền đền bù giải tỏa đều không cánh mà bay. Em trai mày cũng suýt chút nữa bị người ta chém bỏ mạng. Đeo vào. Nhanh lên. Ngoan ngoãn mà chờ đợi đi. Hôm nay phải hầu hạ cho thằng ngốc kia thật tốt. Nghe lời mẹ đi. Tất cả là vì tốt cho con thôi. Con không nghe lời nữa lại phải ăn đòn đấy. Đi thôi. Chờ đó. Nghe lời nha. Mẹ. Mẹ đang ở đâu? Buông tôi ra, tôi không gả. Chị nghĩ đến khoản nợ của nhà mình đi. Chú rể, chị chịu uất ức một chút đi. Em cũng hết cách rồi. Nhất bái thiên địa. Cảm ơn. Đứng lên đi, phu thê giao bái. Lễ thành. Lão Lý, hôm nay nhà ông làm việc thật là tốt. Thật tốt. Tôi nói lão Hoàng này sau này đều là người một nhà cả. Thông ra. Nói chuyện khách sáo làm gì? Đúng đó. Lão Lý, 30 vạn, một xu cũng không thiếu. Khách sáo quá rồi. Mọi người cùng vui vẻ. Hôn một cái. Dừng tay. Mẹ. Mẹ cứu con với. Cô là ai? Lo chuyện bao đồng. Con trai, lại đây. Người ta đang ngày vui đại hỉ. Cô làm loạn cái gì đấy? Cô dâu sinh con trai. Cút. Đừng chạm vào tôi. Cô. Hôm nay không ai được phép mang cô ấy đi. Cô là ai? Đây là thứ tôi đã bỏ số tiền lớn ra mua. Dựa vào cái gì mà cản tôi? Đúng đấy, người ta đã bỏ tiền ra rồi mà. Đây là hôn lễ của người ta. Cô muốn gây sự sao? Anh đã bỏ ra bao nhiêu tiền? Tôi trả gấp đôi. Số còn lại coi như phí an ủi. Cô trả nổi không? Cô ta là do tôi đã bỏ ra 30 vạn mua được. Đúng vậy, cô có nhiều tiền như vậy sao? Mau biến đi cho khuất mắt tôi. Không sao đâu, con trai. Đây là chi phiếu 60 vạn. Bây giờ anh có thể cầm đi, đổi thành tiền mặt ở ngân hàng. Nếu như tôi phát hiện đến ngân hàng rồi, cô dám lừa tôi.
Cứ chờ đó đi con nhỏ đáng ghét. Con trai, đi thôi. Cưới vợ. Ba tìm cho con đứa khác tốt hơn. Đi thôi. Cưới vợ. Không đi. Không đi đâu. Cưới vợ. Cô chờ đó cho tôi. Không đi. Con thật sự biết lỗi rồi. Mẹ tha thứ cho con có được không? Mẹ bằng lòng tha thứ cho con sao? Tôi nên tha thứ cho cô sao? Con tưởng mẹ đến cứu con. Là mẹ đã tha thứ cho con rồi. Đây là lần cuối cùng. Lý Vũ Đồng, đây là lần cuối cùng tôi mềm lòng với cô. Tại sao? Mẹ nói cho con biết tại sao. Có phải vì Hạ Văn không? Con chính là bị ba mẹ ruột lừa gạt. Sao mẹ có thể nhẫn tâm như vậy? Tôi nhẫn tâm. Có thể nhẫn tâm bằng việc cô đã lấy mạng của tôi không? Cô vong ân sát hại mẹ. Cô sẽ bị trời đánh, sét đánh. Mẹ, con xin mẹ cho con thêm một cơ hội cuối cùng. Con thật sự biết lỗi rồi. Mẹ tha thứ cho con có được không? Con thật sự. Lý Vũ Đồng, cô về đi. Nhận lại ba mẹ ruột của cô đi. Tôi sẽ không gặp lại cô nữa đâu. Đừng mà. Mẹ ơi. Mẹ. Mày trả tiền lại cho tao. Mày trả tiền lại cho tao. Tôi xin các người, đừng đánh nữa. Chẳng phải đã trả tiền lại cho các người rồi sao? Sao còn đánh con trai tôi? Đúng đó đại ca. Chẳng phải tôi đã trả anh 30 vạn rồi sao? Bảo con trai tôi đưa cho anh rồi mà. Tiền đâu? Vậy thì phải hỏi thằng con trai ngoan của mày đó. Tiền đâu? Con nói đi. Tiền đâu? Con chỉ là nhất thời ngứa tay thôi. Con đã gánh vác lâu như vậy rồi. Con nghĩ cũng nên trở mình rồi. Kết quả mày có biết không? Đó là tất cả tiền của ba mày đó. Mẹ nuôi của chị mày ấy đã cho 30 vạn tệ, đúng không? Bán chị mày lại cho 30 vạn nữa. Tính ra 60 vạn đó. Diệp Vũ Đồng, nếu như bọn họ thật lòng muốn tìm lại cô, sao lại tìm tôi đòi tiền để cắt đứt quan hệ? Rốt cuộc cô có não không vậy? Lúc đầu tao nên đem mày với cái đứa chị gái vô dụng của mày vứt vào thùng rác luôn cho rồi. Vứt ấy. Bà vứt con sớm đi. Biết đâu người gặp được mẹ nuôi chủ tịch kia là con chứ không phải ai khác. Con sẽ không ngốc như Diệp Vũ Đồng đâu. Bỏ chức thiên kim chủ tịch không thèm làm. Nhất định phải về đây cho ba lợi dụng làm bia đỡ đạn. Làm bia đỡ đạn. Giờ mày còn dám cãi hả? Thì ra mẹ ngăn cản mình nhận người thân là vì biết bọn họ từ đầu đến cuối đều chỉ vì tiền. Đại ca, cho chúng tôi thêm mấy ngày nữa đi. Nhất định sẽ trả hết tiền. Được không? Còn muốn cho các người thời gian. Còn lừa ai nữa hả? Tao biết hết. Chuyện nhà mày tao dành hết. Con gái mày cũng bán rồi. Lấy gì mà kiếm tiền? Có cách mà. Đại ca, anh nghe tôi nói này. Chúng ta có thể bắt cóc nó mà. Anh quên tôi đã nói với anh rồi sao? Mẹ nuôi của nó đó chính là chủ tịch tập đoàn, bố lại Ni đó. Chắc chắn bà ta sẽ mềm lòng thôi. Đúng đó, con nhỏ đó đối với chúng tôi rất tốt. Chỉ cần tôi nói với nó, chắc chắn nó sẽ đưa tiền thôi. Nếu như bọn họ thật sự vì tìm cô đến mức nghèo rớt mồng tơi, thì lấy đâu ra tiền mà đi đánh bạc, nợ một đống nợ. Tự suy nghĩ lại đi. Đến khi cô không còn giá trị lợi dụng nữa, cái đám người này sẽ đối xử với cô thế nào? Thì ra mẹ đã sớm nhắc nhở mình rồi. Cút.
Đến lượt mày đó. Đại ca, em đi tìm chị em ngay đây. Chị ấy có thể thay em trả số tiền này. Kiếp trước, Lý Diệu Tổ nói với mình ba mẹ bị mẹ nuôi bức bỏ mạng. Chị, ba mẹ chúng ta bị Diệp Bình bức bỏ mạng đó chị. Kiếp trước, Lý Diệu Tổ rõ ràng nói là Diệp Bình hại ba mẹ bỏ mạng. Chị, ba mẹ chúng ta bị mẹ nuôi của chị lừa đi vay nặng lãi, nợ hơn 200 vạn. Bị bọn đòi nợ đó ép đến không còn cách nào, cuối cùng mới phải tự kết liễu. Bây giờ họ còn đến đòi em. Chị, em cũng bị ép quá thôi mới đến cầu xin chị. Chị, xin chị nhất định phải cứu em. Em xin chị cứu em. Đại ca, anh tin em đi. Chỉ cần em đi tìm chị em nhất định sẽ trả tiền cho em. Không thể nào. Bọn họ đều gạt mình. Là mình sai rồi. Đông Đông, đừng khóc. Mẹ sẽ không bỏ con đâu. Đợi sau này mua nhà mới sẽ viết tên con. Đông Đông sẽ không phải không có nhà. Mẹ, kiếp trước con được quán quân rồi. Đông Đông quả nhiên là giỏi nhất. Sau này đó nhất định sẽ càng thuận buồm xuôi gió. Tốt quá rồi. Mẹ có làm ồn đến con không? Không, chỉ là hạng mục này hơi khó nhằn. Không sao, cứ từ từ thôi. Các người là ai? Người trước đây sống ở đây, nữ chủ nhân kia đâu? Mẹ, chị này là ai vậy? Bà Diệp Bình đã chuyển nhượng căn nhà giá rẻ cho chúng tôi, nói là chuẩn bị xuất ngoại rồi. Xuất ngoại? Ba ơi, chúng ta mau đi thôi. Muộn nữa là không xem được chương trình ở quảng trường đâu. Được. Chúng tôi còn có việc. Xin lỗi. Mẹ thật sự không cần con nữa sao? Tiểu Hạ, đưa tôi ra sân bay đi. Vậy cô, còn quay lại không? Không về nữa. Sau này việc của tập đoàn toàn bộ giao cho cô toàn quyền xử lý. 3 năm sau, nhìn nhà cửa xem đã thành ra cái dạng gì rồi. Mau dọn dẹp đi. Mẹ, con vừa quét mẹ vừa vứt. Đến bao giờ con mới dọn xong? Sinh ra cái thứ phá của mày còn dám nói. Tao không đuổi mày đi là tốt lắm rồi. Xem cái bàn bẩn thế kia kìa. Đồ lười biếng. Mau lau nhà đi. Cô Hạ Văn, kể từ hôm nay chính thức thăng chức trở thành chủ tịch tập đoàn quốc tế Bố Lại Nhi. Đó là cuộc đời vốn dĩ thuộc về mình.